Lần sau ấy, cô đừng bao giờ xía vào những cái câu chuyện riêng của tôi nữa. Cô biết thân biết phận, tôi đã giúp cô về đây rồi. Cô còn định làm nào, con tôi định điều tra về cuộc sống của tôi nào. Anh cứ tránh mặt em này này. Ra đây ngoài này. Muốn là làm ở ngon. Quay nó có quay đâu. Nếu mà ở trong cái mũ mực quay của những nó có cả hàng Các cần bán nào em ơi? Em ơi.
Mình chia bó nhỏ nhỏ ra để mai đi bán cho dễ. Bán theo bó thôi, mình không bán theo cân nữa. Thôi, ở này mình để ngày mai nấu ăn vậy. Ở đây cũng được 7-8 bó rồi. Mai mình đi ra chợ mua ít thịt xong là về xào rau cần để chờ anh Hoàng về. Sao mình cứ cảm thấy có chuyện gì đấy không đúng? Sao anh Hoàng lại thân mật với cô gái kia ở trong quán cà phê thế?
Hoàng và cô gái lạ này lại đi xem quần áo. Vào đây là đi ngồi đi kiểu gì? Cô lấy lót. Mình thử đi vào hỏi anh ấy xem sao. Anh ơi, anh đi công tác về lâu chưa? Anh Hoàng ơi, có cái gì? Tránh mặt em quần như này hả? Có rồi. Đây là ai đây? Anh chắc là nó bên Nếu mà ở trong game nó một quay của những có khả năng nó phải thắng hay không? Là vẫn non đấy chứ. Cuối chấm nhỉ? Cuối Đến hôm nay anh ấy còn nói là không quen biết mình nữa. Em ơi, có cần bán nào em ơi? Em ơi, bán hàng hay đấy nhở? Chặn cuối à đấy, chặn cuối. Đấy. Vâng. Ông nào cứ bỏ vào đến chân mà mày. Không có đâu nào. Của nhà bà bạn thôi. Cháu bán hàng hết. Bán bao nhiêu? Bán lại bán nhau không? Có. Để bán để hết cho cô để bán cho. Dạ vâng ạ. Không có sắp phạt hết. Vừa bán được phải ông các nhà có lấy cho bán được nhỉ? Măng ngọt Cháu 50.000 chị ạ. Cháu lấy miếng nào chị ăn này? Đây cho cháu miếng này.
Không biết anh Hoàng anh ấy có về ăn cơm không nữa. Thôi mình cứ nấu để chờ anh ấy về vậy. Anh Hoàng, anh về rồi à? Em nấu cơm chín rồi anh ạ. Nhưng mà cứ chờ anh mãi. Cô phải chờ tôi đâu. Anh nấu ăn cơm đi anh. Cô nấu cái gì đấy? Em nấu thịt xào rau cần anh ạ. Nhìn thấy cái bữa cơm của cô nấu tôi thấy phát chán. Em vừa mua ít thịt về xào rau cần làm món mà anh thích ăn ấy. Anh ăn một ít cho có sức khỏe nhé. Cơm nấu khô này ăn làm sao được. Anh ơi, em có chuyện muốn nói với anh. Cô có chuyện gì? Sao sáng nay anh lại đi cùng cô gái kia với cả lại không bảo báo? Đó là đối tác công việc của tôi. Tôi rất là áp lực trong công việc rồi. Mà tại sao cô lại cứ thích hỏi những cái chuyện riêng tư của tôi chứ? Em xin lỗi. Thôi ăn cơm đi. Đó là chuyện riêng của tôi, nó không phải liên quan gì đến cô cả. Anh cứ ăn hết cơm đi ạ. Lần sau ấy, cô đừng bao giờ xía vào những cái câu chuyện riêng của tôi nữa. Cô biết thân biết phận tôi đã giúp cô về đây rồi. Cô còn định làm con tôi định điều tra về cuộc sống của tôi nữa.